Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Cà phê cùng Tony của tác giả Tony Buổi Sáng. Xin mời quý vị cùng nghe chương 3 và chương 4. Chương 3 có tựa đề Chuyện Tony bị đại gia xài xuể. Năm 2007, có một chú Ả Rập sang nghiên cứu thị trường. Tony làm cò hướng dẫn. Tony ăn vận sang trọng, tức sang trọng. Ra sân bay Tân Sơn Nhất đón. Chú ấy nói tao theo đạo Hồi nên mày phải lưu ý nhé. Anh tài xế bảo tôi thôi mình dắt đi ăn cá hồi cho nó hợp vần. Anh tài xế là người Phan Thiết nên cứ phát âm lộn giữa ôi và oai. Ví dụ như anh ấy là người nước ngồi và anh ấy thích ăn cá hoài. Tony phải book phòng khách sạn có mũi tên trên trần để chú ấy hàng ngày hướng về thánh địa Mecca cầu nguyện, rồi đàm đạo về văn hóa Hồi giáo, về các caliph và sự khác nhau giữa hai dòng Sunni và Shia, về mái vòm các thánh đường ở Thổ, Tây Ban Nha, về bộ kinh Koran nổi tiếng, về nàng Scheherazade với 1001 đêm, nhưng chủ yếu cũng xoáy vào các truyện nổi tiếng mà nàng kể như cuộc phiêu lưu của Sinbad, của Alibaba và 40 tên cướp, Aladdin và cây đèn thần. Cứ mấy chuyện khác không nhớ nổi chi tiết để thảo luận. Những đóng góp của thế giới Hồi giáo như các con số trong toán học, kịch, mỹ thuật, thơ ca cũng được Tony nịnh hết biết. Tự hào dân tộc lên cao ngút trời, chú ấy hài lòng lắm, bảo là tao đi mấy nước khác, bọn nó chẳng biết gì về thế giới Hồi giáo tụi tao ngoài khủng bố. Tụi Việt Nam mày được giáo dục tốt như vậy, tao ưng bụng à nha. Sau đó cho Tony một vé đi xem triển lãm du thuyền ở Đai, mà Tony đâu có lấy. Đói lắm phải gội cho sạch, rách phải dùng nước hoa cho thơm. Để xác nhận là khách hài lòng, đi chung xe hơi, cứ khoảng 30 phút, Tony lại quay sang đập vào tay chú ấy và hỏi, ngài có hài lòng không? Chú ấy nói yes. Cứ đúng 30 phút sau, Tony lại đập cái bóp vào tay chú ấy và hỏi, hài lòng hay không hài lòng? Đâu chừng chục lần thì chú ấy sợ quá, bảo là tao hài lòng lắm, xin đừng hỏi nữa. Đưa ra Hà Nội để họp tìm mối. Gặp một đại gia, chú định lập nhà máy và liên doanh với vài công ty Việt Nam. Biết tin, đại gia vui mừng ra tận sân bay đón ngay. Trên đường về thì không về thẳng khách sạn, mà ghé một gara, tiện đường lấy thêm một con xe. Vừa mệt vừa đói, nên khi đại gia hỏi, mày thấy tao lấy con xe này mom được không? Thì Tony chỉ nói, ok đó anh. Làm đại gia giận, vừa xuống máy bay, bị jet lag nên Tony không nịnh được nhiều. Lúc đi ăn, đại gia rủ đi lệ mật ăn rắn. Thấy Tony ậm nên đại gia tức mình múa may quay cuồng, làm động tác miêu tả cảnh hành quyết con rắn sống để nuốt tim vào bụng, uống máu con rắn, rồi lột da con rắn chiên giòn, bẻ xương vào mồm nhai rau ráu cho ông kia xem. Ra chiều muốn rủ đi lắm. Chú Ả Rập hỏi, ủa ông ấy miêu tả cái gì mà ngộ nghĩnh vậy? Tony bèn dịch, đấy là điệu múa chào mừng khách phương xa, tập tục ở đây nó thế. Thấy không được, đại gia rủ đi ăn cắp, nhái, chó, mèo, chuột, gà rừng, nhím, bồ câu, đại bàng, khỉ, vượn, hươu, cao cổ, ngựa vằn, hà mã. Dì Tony cũng giả vờ hỏi ý thằng kia rồi từ chối hết. Hết chuyện hay sao mà đi ăn toàn động vật hoang dã và thú nuôi. Có phải là thực phẩm được chăn nuôi đại trà đâu. Đại gia trong Nam thì con gì cũng bắt đem về nhà nuôi để khoe, còn đại gia đất Bắc thì con gì cũng phải thịt. Thuyết phục không được, đại gia giận lắm, lầm bầm, ngon thế mà bọn dở hơi này không biết ăn. Lại nghĩ rằng Tony kém ngoại ngữ, bảo thế thì thôi, cho ăn ở khách sạn đây vu vậy. Đại gia đích thân cầm lái,
vượt tất cả các đèn đỏ và hờn hệt cười. Thế mày nói với ông ấy là tao quen hết với công an giao thông ở đây đây. Làm chú Ả Rập xanh mặt vì sợ tai nạn. Lần sau ông có san, tao đích thân đánh con Mercedes S500 ra sân bay đón, chứ con này chán rồi. Tony vội vàng làm thầy thông dịch y chang. Chú Ả Rập thanks. Đại gia hỏi lại Tony, thế mày có dịch là mẹt không đấy? Sao tao không nghe chữ mẹt? Tony vội bào chữa, Mercedes. Ông Ả Rập vẫn hờ hững, thanks. Đại gia buồn so, chép miệng, thế mày nói thế nào mà ông ấy chả phản ứng gì? Mercedes, chứ phải chuyện chơi đâu mày. Lúc sắp về, đại gia giả lả, thế mày hỏi giùm tao bên ấy ông ấy đi con gì đi. Chú Ả Rập nói con lạc đà. Sau này Tony mới hiểu con gì là con xe, nên mới dịch đúng. Chú Ả Rập nói tao không rõ lắm, có mấy chục chiếc cho công ty và cho gia đình tao. Chú ấy có 3 vợ. Mà sao suốt ngày cứ hỏi về phương tiện giao thông không vậy? Bộ hết chuyện để hỏi rồi hả? Chú Ả Rập phản ứng gay gắt sau khi cứ xoay quanh với đề tài automobile. Đại gia tròn xoe mắt khi nghe ông này không quan tâm đến ô tô, mắng, lại kém ngoại ngữ, lần sau mày khỏi ra, tao nhờ thư ký tốt nghiệp ngoại giao, nó sẽ dịch hết ý cho tao. Xe ô tô ai chẳng quan tâm, có tiền phải mua siêu xe chứ. Mày toàn cắt ý, éo biết thì nó cứ nói éo biết. Tony rưng rưng khóc, thương cái phận làm cò hay bị đại gia sỉ nhục, tức bị xài xể kiểu người miền Nam hay nói. Và đúng là xã hội ta quan tâm đến xe cộ thật. Nhớ hồi phổ thông, một lần cả lớp đạp xe sang nhà bạn Tuyết Tuyết chơi. Nhà Tuyết Tuyết thuộc loại khá giả, một cái ngoài lộ, một cái trong vườn. Cả lớp gửi xe đạp ở nhà ngoài và đi bộ vào trong vườn chơi, chỉ khoảng vài 300 mét. Đang đi thì tiếng xe máy gầm rú vang hồi từ phía sau. Cậu bạn ấy đi đâu về? Ông chạy đến trước mặt đoàn học trò và dừng lại kêu rất to, Lê Trần Thị Hồng Hoa Tuyết Tuyết, lên Dream cậu trở về con. Tuyết Tuyết phụng phịu, thôi để con đi bộ chung với các bạn. Cậu ấy quát, tao bảo mày lên Dream là cứ lên Dream ngay, có nghe không? Dream cơ mà, đâu phải chuyện chơi. Tuyết Tuyết đành leo lên xe đi trước. Vừa leo lên thì ông cậu rồ ga thật mạnh, phóng đi, làm con nhỏ suýt té ra đằng sau theo định luật quán tính 3 của Newton. Khói xăng kéo dài thành vệt, mùi xăng thơm ngát suốt cả con đường làng. Ngày 29 tháng 3 năm 2013, làm gì có doanh nhân ở nước ta? Đúng là chẳng có cái cực nào giống cái cực nào. Đi làm con buôn, đối tượng bị miệt thị một thời, gắn liền với thành ngữ con buôn ép giá. Bây giờ thì người ta gọi là doanh nhân, giống như con hát bị vua Tự Đức mắng là sướng ca vô loài, giờ được gọi là ca sĩ. Mà thật ra ở đất nước này làm gì có doanh nhân, chỉ có nhóm người tự nhận mình và một nhóm trông giống doanh nhân mà thôi. Nếu chỉ mở một công ty để trở thành doanh nhân thì ai cũng làm được. Nên nghe ai nói tôi là doanh nhân, nghe buồn cười không chịu được. Hôm bữa gặp chị kia trang điểm mắt xanh lè, môi lem luốc, vú móm lòng thòng. Chị nói chị là nữ doanh nhân nè em. Chị mới mở công ty, có ông làm cò đất, vài năm trúng, nên lên luôn đại gia, gia nhập hội doanh nhân. Một nhóm người biết mặc vest, đi xe hơi và có đi quánh golf và hay đi họp hiệp hội. Hôm bữa có tham dự hội thảo nói về 3 kịch bản bất động sản của thành phố ta. Thấy mấy ông ngồi họp ở Caravan Hotel mà kéo quần lên, đầu gối, chắc cho mát, lòi chân phèn và lông lá một đống. Sau đó đưa ra cái card nói, anh là nam doanh nhân thành đạt ở Hóc Môn nè em. Đứng gần hôi nách không chịu được, và đôi giày Ý nhưng vớ Trung Quốc, lâu rồi không thay nên bốc mùi thum thủm. Nhưng thôi, khách hàng mà, ráng nịnh. Cũng lớn tuổi nên Tony suốt ngày líu lo nịnh bợ,
đại gia hay doanh nhân gì đó thì mệt mỏi vô cùng. Lúc Tony còn đi buôn sắt thép cho các đại gia xây dựng, đi nước ngoài suốt, đạt doanh số, các đại gia được cắt xuất đi tham quan. Ở trong nước thì kẻ hầu người hạ, lên xe xuống ngựa quen nên đi quốc ngoại. Ý nói mấy nước phát triển, đại gia bức xúc lắm. Không đi ngoại quốc thì lúc trà dư tửu hậu ở Việt Nam không có gì để khoe, nên cực chẳng đã phải đi. Cặp chân chắc lâu quá không sử dụng nên teo tóp. Đại gia hay vén ống quần lên là vì vậy. Nhất là khoản đi bộ từ ga tàu điện đến chỗ cần đến, thậm chí taxi hay xe buýt cũng vậy, ít khi nào ở ngay vị trí cần đến, thường phải đi bộ. Thế là các đại gia kêu mỏi chân, chê bai là hẻm bằng Việt Nam. Nhưng rút ngắn lịch trình thì không ai chịu, phải tới cho bằng được chỗ nổi tiếng đó để chụp cái hình. Các công ty du lịch ghi trên tour chi chít điểm tham quan, mới mong bán được tour là vì vậy. Nhu cầu khoe của đại gia cao hơn nhu cầu tìm hiểu văn hóa lịch sử của điểm tham quan, nên rút kinh nghiệm chỉ cần đưa đến và chụp hình, không cần thuyết minh làm chi cho mệt. Đi du lịch cốt để chụp hình, tụi Mỹ nó nói là Chinese style tourism, tức du lịch kiểu Trung Quốc, hẻm biết vì sao người ta gọi vậy nữa. Một nhóm các đại gia đi chung thì phải hết sức khéo léo, vì người nọ muốn hơn người kia. Anh mua đồng hồ 5.000 USD thì anh B sẽ phải mua 6.000 USD để hơn anh A. Nên việc tiết lộ giá tiền là điều không nên nói với người hướng dẫn. Rồi ăn uống sẽ phải ăn có nước mắm, chanh và ớt. Dù là cao lương hay mỹ vị gì của Tây Tàu đều không hợp khẩu vị. Nên vượt qua cửa ải hải quan để mang theo các gia vị này là điều phải làm. Nếu không thì phải mua ở các siêu thị người Việt hoặc Tàu. Kẻo các đại gia không hài lòng, đùng đùng bỏ về khách sạn ăn mì tôm. Đi sở thú, đại gia có thấy thói quen là khoe là tao đã kinh qua rồi, mặc dù trong lòng cũng tò mò muốn coi, nhưng phải nói kiểu chảnh mới được, nên phải khéo léo năn nỉ đi đến cho đủ điểm tham quan. Năn nỉ một câu là gật đầu ngay. Ví dụ đi ngang qua chuồng hổ, đại gia Bình Dương sẽ nói nhà tao có nuôi khỏi coi. Đại gia Hà Nội sẽ nói tao có ăn thịt rồi khỏi coi. Còn đại gia Cà Mau không muốn mình bị xem là cà chậm sẽ nói tao có uống cao hổ cốt rồi khỏi coi. Câu hỏi mà đại gia nào cũng cười ngây ngất là sếp đã ăn thịt con này rồi ấy nhỉ? Thêm nữa là chuyện nhà và chuyện xe. Chuyện biệt thự và xe hơi là 2 trong 3 yếu tố quan trọng cấu thành nên đại gia Việt. Yếu tố thứ 3 là chân dài sẽ nói sau. Nên các đại gia có sở thích là đi ngoại quốc rồi tranh thủ mua biệt thự cho con nó sang học, đi ngắm các siêu xe để ưng bụng, nói nó tính giá rồi giao về Việt Nam cho anh chị. Nên Tony đâu có muốn đi châu Âu đâu, ngồi máy bay mấy chục tiếng edit thấy mẹ. Nhưng mà vì mấy lão đó muốn đi Ba Lê coi tháp Eiffel, rồi qua London coi đồng hồ Big Ben, rồi qua Milan mua giày da bóp da, coi xe Ferrari, đi Thụy Sĩ coi cáp treo núi Alper, nên phải chiều. Có điều dạ em qua liền. Mai viết tiếp, đang ở khách sạn, đại gia gọi qua phòng coi. Đi lẹ sợ đại gia giận, quýnh quán, nên đang ở Ý không nói tiếng Ý mà lộn tiếng Tàu mới ghê. Ngày 30 tháng 3 năm 2013, tour guide, nghe giống bạch tuộc và xương rồng. Một bữa ăn bây giờ thật sự chứa đựng biết bao là sự đầu tư trí tuệ, nhất là trong thời kỳ sự an toàn thực phẩm là vấn đề nóng bỏng. Thử liếc sơ qua một thực đơn các thực phẩm hiện nay trong một buổi tiệc. Thứ nhất, heo tai xanh quay chấm nước tương 3M CBD. Thứ hai, gà dai Hàn Quốc hấp lá chanh. Thứ ba, tôm dư kháng sinh hấp nước dừa. Thứ tư, bò lỡ mồm long móng sốt vang. Thứ năm, bún phọc môn ăn với nước mắm có ure. Thứ sáu,
chả giò hay nem ướp hàng the và muối diêm để cả tháng không hư, ăn không hết bữa sau bán tiếp. Thứ bảy, rau muống tưới dầu nhớt xe máy xào tỏi. Thứ tám, rau sống và rau thơm các loại. Và cứ thế, người ta vô tư đưa những cái được gọi là cao cấp ấy vào cái bao tử bé nhỏ và mong manh kia. Mà người Việt có lẽ là dân tộc ăn rau sống nhiều nhất thế giới. Không dám chắc, vì Tony cũng không đi nhiều lắm. Còn những nơi mà anh ấy đi qua, rau sống chỉ dừng lại ở hành, salad, các loại rau thơm gia vị, lá dâu, lá mè, cải son. Còn tất tật người ta chiên xào nấu súp hết, kể cả người Trung Hoa, Lào, Campuchia, các nước giáp ranh. Người Việt thích ăn tất cả những loại rau sống, khế, chuối chát, hoa chuối, thêm vào một số loại cá như lá xoài non, lá mận, lá sung, lá cách, lá lụa, lá mơ, lá ổi, lá chùm ruột, kể cả các loại thuộc họ cỏ lá rộng như kèo nèo, lục bình, bông súng, rau má, rồi cải xanh, rau nhút, rau muống, lá lộc vừng, lá bần, lá me, lá sấu, lá cóc, ăn tuốt tuồn tuột. Đi siêu thị ở nước ngoài, Tony cứ đứng tần ngần ở quầy rau, rồi cứ so sánh cái này to hơn ở nước mình, cái này nhỏ hơn nè, cái này mắc quá, ở Sài Gòn có 5.000 đồng một bó hành, còn bên London tới tận 1.75 bảng, nhưng chỉ có 3 cọng. Còn mấy cái bồn hoa giữa đường phố Tokyo hay Thượng Hải, không biết nó trồng cái loại cây gì mà nứt đọt non mơn mởn, nhìn là muốn bứt xuống luộc chấm nước mắm kho quẹt ăn cho đã. Hồi còn học tiếng Anh, Tony hay đưa khách nước ngoài đi tham quan để rèn Anh ngữ. Nhưng lúc đó vì còn bé quá, nên ngây ngô không biết văn hóa nước nào là nước nào. Nghĩ mình thích ăn gì thì khách cũng vậy. Vào quán toàn đặt món mình thích ăn. Nên sau một ngày được Tony nhiệt tình giới thiệu ẩm thực truyền thống, khách cứ nghe Tony đưa đi ăn tối là sợ hãi, nhưng Tony cứ ép ăn. Bữa sáng thì lòng lợn tiết canh, bữa trưa thì thịt chó mắm tôm, buổi chiều thì bún mắm bún riêu, bánh canh bánh bèo. Đâu được 3 ngày là tụi nó khóc ròng vì đói. Nhiều khách 80 tuổi nói tụi tao 80 năm nay lớn lên trong bánh mì và bơ sữa format, nên mày ép ăn như vậy, cầm đũa không cầm được, ban đêm về khách sạn không ngủ được vì đói. Nghe vậy Tony giận dữ, gấp đầy chén ép ăn, rồi giả bộ nói mày không ăn ở đây người ta sẽ giận, ngon lắm ăn đi ăn đi. Nên khách ăn mà nước mắt rơi lã chã trên bát, nước mắt chan hòa với nước canh cua rau đay, mà không húp là bị hướng dẫn viên Tony trừng mắt, xỉa xói, bắt shopping là chết tiền luôn. Có lần đưa đoàn Ấn Độ vào quán bánh tráng Trảng Bàng, bọn nó nhìn nhau cười ngất ngây khi trên bàn là một đống các loại lá, rồi thấy thực khách và Tony bứt lá bỏ vô miệng rào rào, nên chụp hình khí thế. Kêu bọn nó ăn, bọn nó một mực từ chối, rồi còn nói chúng tao không thể ăn những lá này. Một lần khác, anh ấy dắt một đoàn khách Tây đi chơi, đi ngang qua khu vực trồng điều lộn hột của Đồng Nai, mùa thay lá, thấy các cây trơ trọi. Một người trong số họ, ông này có vẻ đã từng đi qua Việt Nam, thấy hay múa may giải thích với mấy người khác. Nói ở đây khí hậu nhiệt đới, cây tươi tốt quanh năm, không có mùa đông nên cây không có lá rụng. Có lẽ là dân địa phương ăn lá hết rồi, nên chỉ còn trơ trụi kia. Cả đoàn gật gù. Ông Mark còn bảo hôm nào rủ Tony sang nước tao chơi, nhà tao có mấy cây giống như vậy, có lá tươi tốt lắm. Thích cứ hái xuống ăn với cơm. Xuống xe cho khách tự đi xe đạp tham quan Cồn Thới Sơn dưới Tiền Giang. Khách về, đứa nào đứa nấy khệ nệ ôm một đống lá gồm lá chuối, lá dừa, lá mít, lá me. Nói thôi tụi tao tặng mày để ăn dinner tối nay, khỏi tiếp cho mày nhé. Tụi nó cứ nghĩ Tony là loại động vật nhai lại ấy, nên nghĩ không làm hướng dẫn viên nữa. Chương 4.
có tựa đề là Thơ. Hồi cấp 3, Tony hay làm thơ. Dù học ban A, những tiết học chán ngắt như sử hay kỹ thuật nông nghiệp là lúc Tony ngồi làm thơ. Ngồi bên cạnh là bạn Ngọc Luận, cậu ấy cứ có bài báo nào mình vừa xuất khẩu ra là chép vào sổ. Không biết cuốn sổ thơ đó nó giờ còn không nữa. Từ viết về bạn A đi vắt té đến rượt đuổi bạn B ở trong giờ quân sự. Cô Sờ hôm nay mặc áo màu vàng đi dạy thiệt đẹp. Đến trời mưa trời nắng gió bão gì, mình cũng vun vút thành thơ cho được. Lục bát, thất ngôn bát cú, đường luật gì chơi ráo trọi, nhưng thường làm xong không nhớ nổi. Lên đại học ở Sài Gòn, Tony ở trọ với 4 bạn nữa, trong đó có bạn M, rất thích em L. Em L là nữ sinh khoa học xã hội Đại học Tổng hợp. Em này vốn lãng mạn, yêu thơ, mến văn. Lỡ nói xạo là làm thơ, nên cứ mỗi buổi sáng, em ấy muốn thằng này qua đi điểm tâm với em ấy bằng thơ, cho nó bồi bổ tâm hồn. Ăn phở cũng đọc thơ, ăn xôi cũng đọc thơ. Thằng này phóng lao thì phải theo lao. Thế là tối nào nó cũng năn nỉ mình. Bữa thì hủ tiếu gõ, bữa thì bánh cuốn. Để mình và đồng bọn lỡ ăn ngập mặt rồi thì phải làm cho ra một bài thơ, để sáng mai đạp xe qua bên ký túc xá Trần Hưng Đạo tặng cho em. Em này đem lên đăng trên báo Mực Tím hay Áo Trắng gì đó để có nhuận bút, hai đứa nó ăn sáng. Nhưng chủ yếu là khoe với các cô bạn học là bồ tao viết thơ tặng cho tao nè. Đâu được chừng nửa năm thì mình không ở chung nữa, vì qua một người chị họ ở để đi học cho gần. Thế là thằng này bị lộ là không biết làm thơ, rồi hai bên giận dỗi, tình cảm phai lợt dần. Một buổi tối, nó đạp xe qua nhà mình, năn nỉ mình làm cho nó một bài thơ, coi như bài không tên cuối cùng. Nó mời mình đi uống bia, ăn cá cơm khô chiên giòn, tâm sự mọi thứ, rồi nhờ mình viết một bài tạm biệt, nói lý do chia tay em. 19 tuổi, giờ đọc lại thấy bài thơ buồn cười không chịu được. Bữa này nhận được message của nó, gửi lại bài này cho mình, nên mình post lên mạng, đọc cho cuộc đời nó nhẹ nhàng, không keng thẻn, làm chi cho mệt. Có lẽ một điều anh chưa nói với em, trái tim anh đã thuộc về em đó. Những hẹn hò đón đưa thuở nhỏ, cứ lớn dần thành nỗi nhớ mênh mông. Anh muốn hóa thân thành một dòng sông, chở thuyền em đến bến bờ khao khát. Nơi biển trời hòa một màu xanh ngát, em mỉm cười xa lắm phải không anh? Rồi thời gian lặng lẽ trôi nhanh, dòng sông anh vẫn cứ trôi về phía biển, mang trong lòng mình con thuyền thánh thiện, đó là em của riêng anh. Hai đứa chẳng ngờ hạnh phúc quá mong manh, những kỷ niệm giờ chỉ là bọt nước. Anh biết nhưng chẳng thể nào khác được, lá trên cành đâu thể mãi màu xanh. Em sẽ thôi buồn khi đã hiểu lòng anh, một con sông phải bên bồi bên lỡ. Ngày 3 tháng 4 năm 2013, phỏng vấn xin việc. Sinh viên bây giờ tốt nghiệp ra, thất nghiệp nhiều quá. Có lẽ do kinh tế đang suy thoái nên không ngậm nổi lượng hàng của gần 400 trường trên khắp cả nước hàng năm sản xuất ra. Thế nhưng một nghịch lý là ở các doanh nghiệp lúc nào cũng than thở tìm không ra nhân viên giỏi để làm việc. Cung và cầu đều rất lớn nhưng không gặp nhau. Lỗi trước mắt thuộc về các bạn sinh viên, coi như sức lao động là một loại hàng hóa đặc biệt, thì lương chính là giá của hàng hóa đó, nên hàng tốt giá cao và ngược lại. Nên các bạn phải cố gắng làm cho mình tốt hơn mới mong bán được giá cao, tốt về ngoại quan lẫn chất lượng bên trong. Điều kiện học tập tốt hơn nhiều, nhất là về kinh tế gia đình, hàng tháng chu cấp và tiếng Anh, tin học, những kỹ năng truyền thông, communication của các bạn lại kém hơn rất nhiều. Các kỹ năng mềm như tư duy giải quyết vấn đề, giao tiếp, tâm lý, phần lớn đều không bằng xưa.
Từ năm 2004 đến giờ, Tony đã phỏng vấn mấy trăm bạn để cho doanh nghiệp mình và cho các doanh nghiệp bạn và rút ra điều đó. Cũng có thể do chu cấp gia đình quá tốt, nên việc làm đối với một số bạn nhẹ tựa lông hồng. Làm cũng được mà không làm cũng được, tháng nào cũng có mấy triệu gia đình gửi lên, nên thái độ với công việc không tốt, ngay cả bữa đi phỏng vấn, rảnh thì đi, không rảnh thì thôi. Tony có lần hẹn phỏng vấn bạn kia qua email hay CV đều tốt, ngoại ngữ tin học bằng cấp quá trời, tham gia đoàn đội nữa. Thế là hẹn 2 giờ chiều hôm sau lên phỏng vấn. Ngồi đợi đến 3 giờ không thấy đâu mới gọi điện hỏi, sợ cậu ấy bị sự cố gì đó nghiêm trọng nên không gọi lại, hủy cuộc hẹn được. Ai dè nó ấp úng nói, anh ơi em quên mất rồi, giờ em đang ngủ trưa, có gì mai gọi lại cho em được không? Tony trả lời, dạ được anh hai. Có cô bé kia tốt nghiệp loại giỏi, phỏng vấn đã đời vào làm việc được 2 ngày thì lấp ló ngoài phòng Tony, hỏi em có việc này nói với anh được không? Mình nói được. Nó nói em xin nghỉ vì công việc không phù hợp. Em tốt nghiệp quản trị kinh doanh mà cho em đi làm nhân viên văn phòng, tức là làm lính như thế này, má em la em chết. Em phải làm công việc quản trị anh à, nên em đi coi có doanh nghiệp nào cần quản trị không thì em mới làm. Em chuyên về quản trị chiến lược đó anh. Dạ, thôi em về với má em đi, công ty anh ở đây có mình anh quản trị chiến lược à, em đòi làm thì anh thất nghiệp sao em? Rồi hồ sơ xin việc cũng vậy, chuẩn bị sơ sài bắt ớn, đâu cái đơn xin việc mua ngoài tiệm, viết nghệch ngoạc vài chữ, rồi giấy khám sức khỏe, cái chi cũng 10/10, mặc dù mắc cận mấy độ, cứ như bác sĩ tặng không cho ấy. Rồi thậm chí có thư xin việc, thấy ghi kính gửi công ty phân bón Phượng Hồng, mang đến nộp cho mình nói công ty anh là công ty Phượng Tím em à. Nó cãi, Phượng phải hồng chứ. Mình nói ủa, công ty của anh thì anh phải biết chứ, tên là Phượng Tím mà. Nó cãi một hồi thấy không xong nên nói thôi để em sửa lại. Miệng thì lẩm bẩm nói Phượng Hồng không đặt, lại đặt Phượng Tím, nghe lúa thấy mẹ. Mình đoán được, Tony vốn bậc thầy trong nghệ thuật nhét miệng đoán chữ. Có đứa đi phỏng vấn còn dắt theo một bầy ngồi lao nhau ngoài cửa. Mình hỏi xin vui lòng cho biết ai đang xôn xao ngoài đó. Nó nói dạ cả đám bạn thân của em. Mình hỏi mang theo chi vậy? Nó nói tại tụi em đi chung cho vui, lỡ anh không chịu nhận em thì em giới thiệu đứa khác vô liền cho anh coi, được thì nhận nó. Trời ơi sao mà dễ thương quá. Thời gian toàn là Facebook với chat chít, vậy mà đơn xin việc nào cũng ghi sở thích là đọc sách và thể thao. Cái mình hỏi, thấy bạn ghi là sở thích đọc sách, thế chẳng hay cuốn sách nào bạn đang đọc có tựa đề là gì? Nó nói xạo nên lâu lúng túng, ấp úng một hồi lâu mới trả lời, dạ, đó là cô giáo Thảo. Đó là tất cả nó biết về văn hóa đọc. Còn thể thao, em đang chơi môn thể thao nào? Nó nói dạ em hay quánh bida độ vào buổi tối. Thỉnh thoảng cũng có tiếng lên sập sám, phỏm bài cào ba lá, cũng là vận động tay mắt rất kinh anh nè. Thấy em giải trí lành mạnh quá, anh sẽ nhận em. Ngày 5 tháng 4 năm 2013, bài này xin lỗi trước mọi người vì tính nhạy cảm của nó, nhưng vì do học thuật nên không thể tránh được những từ không hay lắm, xin phép trước rồi nên đừng ném đá. Khác biệt Á với Âu. Khi nổi nóng, thường người ta buộc miệng chửi thề, Tây cũng vậy. Tuy nhiên, cách thể hiện là khác nhau. Ví dụ ở Việt Nam, chửi thề phổ biến nhất là đờ mẹ, từ ngoài Bắc, tới đờ mạ, vô tới Huế, đờ móa, tới Quảng Ngãi, đờ mé, tới Phú Yên và trở lại đờ má, đờ mẹ ở Nam Bộ. Nghĩa nôm của nó là fuck your mother, tức mặc dù mày làm lỗi nhưng tao lại fuck mẹ của mày. Vì với người Việt đó là sự xúc phạm ghê gớm nên nổi điên lên chửi lại cũng là fuck your mother luôn. Đối tượng trực tiếp là người khác,
tức là con dại thì cái phải mang, nên chửi ở Việt Nam toàn lôi phụ huynh vô. Còn ở Tây thì khác, tư duy khác, mày làm lỗi thì đối tượng trực tiếp phải bị trừng phạt là mày, nên nó sẽ nói fuck you. Thường là giơ thêm ngón tay giữa, còn gọi là ngón tay thối, tức là nhục mạ ghê lắm. Tony có hỏi một thằng Tây, nếu mày phạm lỗi, người ta không fuck mày mà người ta fuck mẹ mày theo cách chửi thề của châu Á thì mày thấy sao? Nó nhún vai nói, why? You should ask her. Có nghĩa là hỏi bà ấy đi chứ sao tao biết. Còn ta thì sao? Tony cũng hỏi một cô bạn thân câu hỏi tương tự. Nếu bạn ra nước ngoài, bạn phạm sai lầm, thằng Tây nó đòi fuck you thì em trả lời sao? Cô bạn cười khoái chí rồi nói, tôi sẽ trả lời với nó là my pleasure, rất hân hạnh. Một chị bạn lớn tuổi hơn thì nói, nếu chị bị chửi như vậy thì chị sẽ cười tươi cười kêu nó lại gần và thì thầm vào tai nó, quen khi nào, nhớ nghe. Thằng kia nghe xong xám hồn chạy luôn. Còn bạn, nếu bạn đi nước ngoài, lỡ Tây nó chửi, nó đòi fuck you. Mà cái này phổ biến lắm nha, nên phải chuẩn bị trước, kẻo nghe nó đòi fuck rồi tức, đứng khóc ú ớ không nói lại được, thì nó fuck thêm mấy cái nữa, thì bạn sẽ trả lời sao? Ngày 6 tháng 4 năm 2013, dự báo thời tiết. Nhiều người trong chúng ta thích coi dự báo thời tiết. Hồi nhỏ đi học, cô giáo nói người Anh thích nói về thời tiết. Mình sau này qua nước Anh, gặp ai mình cũng ngó trời ngó đất, rồi nói mưa, nói gió, nói tuyết, nói sương, nhưng thấy họ có quan tâm đâu. Coi truyền hình ở Việt Nam, thời sự xong, mình cũng ngồi nghe dự báo thời tiết, rồi coi bản tin thể thao, nhưng thật sự rất thất vọng. Trừ bữa nào có bão thì có đưa tin cụ thể, có vẽ đồ thị hoàn lưu cho khoa học một chút. Các bữa khác chỉ có một thông tin giống nhau là trời nắng, nhiều mây, mưa rào và dông vài nơi. Có bữa đổi lại là có mưa rào và dông rải rác. Nguyên một vùng Nam Bộ mà nó nói như thế thì chả biết nó rải nó rác ở chỗ nào. Nông dân canh thời tiết để xuống giống, xịt thuốc, phơi lúa, trật một cái là khóc ròng luôn. Chẳng ai biết vùng của mình có nằm trong rải rác đó hay không. Đang phơi lúa thì mưa, hốt vô không kịp bị ướt hết, nảy mầm sạch trơn. Nhiều bác nông dân ngồi khóc như mưa. Trách gì được, nó nói có mưa vài nơi mà, chứ có nói hoàn toàn không mưa đâu, hên xui. Rồi bữa nhiệt độ nữa, chẳng hạn vùng Nam Bộ khí hậu nhiệt đới gió mùa cận xích đạo, nên nếu nói thấp nhất 20 độ, cao nhất 38 độ thì giãn hết biên độ cho phép. Địa lý lớp 6 dạy rồi, khỏi dự báo cũng biết. Dân đi biển thì cũng canh me dự báo thời tiết để ra khơi, nhưng không ai coi trên tivi, nói là nghe bắt mệt. Tầm nhìn xa thì lúc nào cũng trên 10 km, còn bữa nào có áp thấp hay bão thì tầm nhìn xa của chúng ta sẽ giảm từ 2 đến 4 km trong mưa hay sương mù. Gió Đông Bắc cấp 5, cấp 6 biển động. Gần tâm bão thì biển động dữ dội, nghe riết rồi quen. Giờ Tony cũng tự làm được một bản tin dự báo thời tiết mà hẻm cần coi nữa. Theo Tony, nếu dự báo không có gì mới thì khỏi cần lặp lại, cứ nói là chúng tôi dự báo thời tiết ngày mai y chang ngày hôm nay hết. Không thì phải sáng tạo thay đổi. Chúc Tony đi mua bản đồ các vùng thời tiết và bẻ một cây anten TV, tối nào cũng đứng chỉ trỏ như giáo viên dạy sinh vật, rồi nói rồi quay phim tung lên YouTube, cạnh tranh với đài truyền hình. Bản tin giống nhau nên mờ cờ, MC nào hay hơn thì coi. Bữa bận áo ấm quấn khăn, ngồi co ro bên ly trà nóng ở một góc phố nào đó của Hà Nội. Chân trái gác qua chân phải, nhét một tay vào giữa hai đùi, hít hà kêu rét quá, nếu dự báo trời lạnh rét. Bữa bận quần bơi hình tam giác màu hồng, phấn khích nhảy múa như thằng khùng. Nếu dự báo có mưa hay triều cường, thế nào cũng ngập đường phố bơi cho đã. Thậm chí bữa không bận gì, chỉ ló cái mặt, nếu dự báo có nhật thực toàn phần. Sẵn tiền bảo vệ môi trường luôn.
rồi bắt khán giả nhắn tin đố bạn ngày mai thời tiết thế nào. Có bao nhiêu người có đáp án giống bạn, quất luôn 15.000 đồng một tin nhắn. Trúng thưởng một cái iPhone tốn chỉ có 10 triệu chứ mấy, trong khi một đêm tiền thu về từ tin nhắn cả tỷ bạc. Phải thêm vụ cờ bạc này vào để lấy hết tiền của các nam ngây nữ ngô, chắc chiêu tằn tiện, ăn hẻm dám ăn, mặc hẻm dám mặc. Có nhiều tiền nạp cạc hết để nhắn tin cho mấy game show nhảm nhí này coi. Ý cha cha, bữa nay trời lại nắng và mưa rào rải rác khắp cả nước. Mặc gì đây ta? Chương 3 và chương 4 của tác phẩm Cà phê cùng Tony xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.